Cứ cố gắng đi các bạn ơi, rồi chúng ta sẽ thấy thành quả. Sau gần 1 tháng mình tự học thêm về lập trình Mastercam, giờ mình cũng nắm tạm ổn 30 rồi, mình học dựa trên tài liệu mà mình đang bắt sẻ cho các bạn ý. Các bạn cứ nghĩ 200.000 thì tài liệu cũng bèo theo. Không phải đâu giá này, mình chỉ lấy cà phê thôi. Hơn 60 GB dữ liệu và hơn 100 video, phun tất cả các lệnh trong Mastercam. Tài liệu này mình cũng bỏ tiền ra mua nên mình bắt rất rẻ cho anh em, thật sự cần với phí cà phê thôi. Nếu các bác mua chính chủ thì chi phí tầm 3 củ là ít đấy.